Cổ trấn hiện lên trước mắt tôi như một bức tranh cổ tích với nhiều màu sắc khác nhau. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng tổng hợp của chúng tôi. Lệ Giang hệt một thước phim cổ trang yên bình, lúc lại như câu chuyện tình lãng mạn, đáng yêu. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Chốn nằm mơ giấc mộng giữa ban ngày, tôi không tin rằng mình đang đứng ở độ cao 2. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. 400 m so với mực nước biển, trước mắt là khung cảnh yên bình, đẹp đến ngỡ ngàng, tưởng đâu bản thân đang chìm vào giấc mộng mang tên gọi lạc giữa thị trấn trong mơ. Nhắc đến Lệ Giang, Vân Nam, Trung Quốc, không thể không nhắc đến hệ thống sông Ngọc Hà trong nội thành ngang dọc. Giọng đọc Trung tâm Không gian mạng, giọng đọc hay nhất Việt Nam. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng. Dòng chảy êm đềm, uốn lượn trong cổ trấn càng tô đậm thêm khung cảnh bình yêu, thơ mộng ở nơi đây. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn yên tâm là chỗ nào cũng dễ dàng tìm thấy những cây cầu xinh xắn để du khách có thể tản bộ khắp mọi ngóc ngách rêu phong của thị trấn. Mỗi quán cà phê hay nhà hàng cũng đều có một chiếc cầu bắc qua. Nơi đây nhiều cầu đến nỗi người ta còn gọi một cái tên khác là thành phố cầu. Trung tâm Không gian mạng Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Cổ trấn trông nhỏ bé ấy vậy mà một mình rong ruổi mãi mà vẫn chưa đi hết hang cùng ngõ hẻm. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Hệ thống cống rãnh ở đây chằng chịt y như ngóc ngách rối rắm ở đây. Bạn có đi vài lượt vẫn lạc trong mê cung đó. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của chúng tôi. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lệ Giang đập vào mắt tôi đầu tiên đó là khung cảnh hàng liễu rủ mình xuống suối trong trước thềm mỗi ngôi nhà dọc hai bên đường. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng. Liệu mà đi với khung cảnh hoài cổ như này thì chỉ có tuyệt. Nó khiến tôi lạc vào thế giới hệt giấc mộng cổ trang trong bộ phim nổi tiếng nào đó của Trung Hoa. Lệ Giang tĩnh như một thước phim lãng mạn. Lệ Giang không chỉ yên bình, xưa cũ. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng tổng hợp của chúng tôi. Nơi đây cũng đầy chất hiện đại, mê đắm hệt như một câu chuyện ngôn tình lãng mạn, ngọt ngào. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Khu trấn cổ đại nghiêng những ngày đông khá trầm lắng nhưng khung cảnh đầy sức sống với màu xanh của cây cối. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Chẳng nơi đâu hợp lý hơn để bạn được nắm tay người mình thương tận hưởng những điều ngọt ngào, đáng nhớ như chốn mộng mơ này. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng. Tôi nghĩ bụng, nếu đi vào mùa xuân hay thu, vạn vật sinh sôi, muôn hoa đua nở chắc còn đẹp hơn nữa. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của chúng tôi. Trời đã nghiêng sau bữa ăn trưa, tôi bắt chuyến xe buýt số 6 để đến Thúc Hà cổ trấn. Nơi đây ít khách du lịch hơn nên cảm giác thoải mái, không ngột ngạt, mọi thứ cứ bình bình, yên ả, nhịp sống cứ thế nhẹ nhàng, êm ái chảy trôi. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngày thứ ba, tôi ghé thăm Hồ Lam Nguyệt và Ngọc Long Tuyết Sơn. Nước ở Hồ Lam Nguyệt xanh trong và rất đẹp. Trung tâm Không gian mạng Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng tổng hợp của chúng tôi. Chương trình ấn tượng Lệ Giang với nền là Ngọc Long Tuyết Sơn hùng vị quả thật ấn tượng như tên gọi của nó. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng. Cổ trấn về đêm lung linh và nhộn nhịp. Lệ Giang trước đó trong mắt tôi là một cao nguyên mênh mông, hoang vắng với mặt nước phẳng lặng và đàn ngựa thản nhiên gặm cỏ bên hồ. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel. Đến đây, mọi thứ thật khác với những gì mình tưởng tượng. Lệ Giang đẹp với nhiều góc nhìn thú vị. Đằng sau thềm đá rêu phong kia là cả một khu phố với những quán bar ồn ào, hỗn tạp một cách đáng yêu. Trung tâm Không gian mạng Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Viettel.
Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi trung tâm không gian mạng. Chiều về, khi nắng bắt đầu tắt, giữa không gian mờ mờ, ảo ảo, đứng từ trên cao, ngắm nhìn những mái nhà cổ xưa hiện lên giữa vùng đất rộng lớn, tôi có cảm giác như mình đang lạc về quá khứ. Đêm xuống, dạo bộ quanh cổ trấn, tôi nhận ra nơi đây lại mang một vẻ đẹp khác hoàn toàn. Giọng đọc cung cấp bởi tập đoàn Viettel. Người đông hơn ban ngày, không còn sự tĩnh lặng, yên ả, đường phố trở nên nhộn nhịp, rộn ràng. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi trung tâm không gian mạng. Tôi trách móc, như vậy chẳng phải là náo nhiệt hơn sao? Buổi tối là thời điểm sôi nổi và đông đúc nhất của cổ trấn. Giọng đọc cung cấp bởi trung tâm không gian mạng. Nhiệt độ ngoài trời về đêm thấp hơn buổi ngày nhưng khung cảnh đường phố tấp nập du khách và người dân địa phương khiến tôi như quên hết cái lạnh giá buốt của nơi đây. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc của Viettel.